Xin chào các bạn. Thời gian gần đây, cá chép giòn trở thành một món ăn khoái khẩu, được nhiều người yêu thích tại các nhà hàng, quán ăn. Cá không còn vị tanh mà giòn tan, hấp dẫn. Nhận thấy giá trị của cá chép giòn chênh lệch lớn với cá chép thường, nên nhiều hộ chăn nuôi cá chép đã chuyển sang loài cá chép giòn có giá trị thương phẩm cao. Hãy cùng Dr. Vet tìm hiểu về bí quyết để nuôi cá chép giòn rất đơn giản sau đây. Cá chép loại thường, trước khi thu hoạch khoảng 3 đến 5 tháng, cho ăn một loại thức ăn đặc biệt, đó là hạt đậu tằm, còn gọi là đậu ván đỏ, đậu răng ngựa. Cá sẽ trở thành cá chép giòn. Da thịt cá trở nên săn chắc, khi ăn có độ giòn và hương vị đặc biệt. Khâu đầu tiên, cần chuẩn bị ao, lồng nuôi. Ao, lồng nuôi nên bố trí, thiết kế ở những nơi có nguồn nước trong sạch, không có nguồn nước thải công nghiệp, nông nghiệp, sinh hoạt chảy vào. Đối với ao nuôi có diện tích từ 2.000 đến 5.000 m². Đáy ao được cải tạo, san bằng, nghiêng về cống thoát nước. Độ sâu của ao lớn hơn 2 m, độ sâu của mực nước từ 1,5 đến 2 m. Nuôi cá chép giòn trong ao, yêu cầu có thiết bị phụ trợ tạo dòng chảy, có thể dùng máy bơm, hoặc bố trí quạt nước. Đây là yêu cầu quan trọng kích thích cá thường xuyên bơi lội, hoạt động để cho thịt cá nhanh giòn hơn. Trước khi đưa cá vào nuôi cần tháo cạn nước, nạo vét bùn. Sau đó dùng vôi để cải tạo đáy ao và diệt tạp. Liều lượng dùng từ 7 đến 10 kg trên 100 m², phơi nắng 3 đến 5 ngày. Ao sau khi cải tạo, cấp đủ lượng nước trong ao từ 1,5 đến 1,8 m. Nước cấp vào ao phải đảm bảo trong sạch, không bị nhiễm bẩn, hạn chế nước cấp bị vẩn đục. Sát trùng nguồn nước với Abensacid 800. Đối với lồng, nếu lồng cá có diện tích lớn, thì phải chọn những nơi có độ sâu 3,5 đến 4 m. Lồng được đặt nổi và neo cố định tại một vị trí thuận lợi trên sông, có dòng nước chảy liên tục, mực nước sông tương đối điều hòa, và phải cao hơn chiều cao ngập nước của lồng từ 0,3 đến 0,5 m. Phương pháp và mật độ thả. Trước khi tiến hành các thao tác như vận chuyển đến ao, lồng nuôi mới hoặc san thưa, cần tiến hành ép cá bằng phương pháp cho cá nhịn ăn khoảng 1 ngày. Chuyển cá vào lúc trời mát, sáng sớm hoặc chiều tối. Cá đưa vào nuôi vây vẩy hoàn chỉnh, không xây sát, không mất nhớt, cỡ cá đồng đều. Trạng thái hoạt động linh hoạt, bơi lội nhanh nhẹn, bơi chìm trong nước theo đàn, không có dấu hiệu bệnh. Cá chép giòn có thể nuôi được 1 đến 2 vụ trên năm, thời gian 3 đến 5 tháng trên vụ. Cá được chọn nuôi có kích thước lớn từ 1,2 đến 1,8 kg. Mật độ nuôi trong ao từ 0,5 đến 1 con trên m², mật độ nuôi lồng 5 đến 7 con trên mét khối, tùy thuộc vào điều kiện chăm sóc. Cá chép nuôi khoảng 9 tháng khi đạt trên 1 kg. Lúc này người nuôi mới vỗ béo bằng đậu tằm để quyết định độ giòn của thịt cá. Biện pháp cho cá ăn đậu tằm. Cách chế biến thức ăn. Trước khi tiến hành cho cá ăn, người nuôi phải ngâm hạt đậu tằm với nước từ 12 đến 24 giờ, tùy theo nhiệt độ không khí. Những hạt to phải cắt ra làm đôi. Sau đó đãi thật sạch và trộn với 1 đến 2% muối, để trong thời gian 10 đến 15 phút rồi mới bắt đầu cho ăn. Đây là cách chế biến thức ăn khá phổ biến trong kỹ thuật nuôi cá chép. Cách cho ăn. Nên luyện cho cá chép ăn đậu tằm bằng cách bỏ đói, không cho cá ăn gì trong vòng 5 ngày, sau đó bắt đầu cho cá ăn đậu tằm. Trong 5 ngày tiếp theo, cho cá ăn đậu tằm với khẩu phần 0,03% khối lượng thân vào lúc 16 giờ chiều, vì đây là thời gian thích hợp để cá hấp thu thức ăn. Sau đó tăng dần khẩu phần ăn lên 1,5 đến 3% khối lượng cá trong ao. Thức ăn cho cá phải được kiểm tra sát sao hàng ngày thông qua sàng cho ăn. Đậu tằm chính là yếu tố quyết định tạo nên độ giòn và thơm ngon cho cá chép. Kỹ thuật nuôi. Trong thời gian đầu, không được cho cá ăn gì khác ngoài đậu tằm, và sau khi cho cá ăn đậu khoảng 3 tiếng, thì kiểm tra xem cá có ăn hết hay không, hoặc ăn nhiều, ít để có điều chỉnh kịp thời lượng thức ăn sao cho phù hợp. Hạt đậu tằm sẽ có xu hướng chìm nhanh, vì vậy khi cho cá ăn, chỉ cần rải từng ít một để tránh lãng phí thức ăn, và cho cá ăn tùy vào nhu cầu ăn của cá hàng ngày. Cách nuôi cá chép đúng là cho cá ăn 2 lần một ngày vào lúc 8 đến 10 giờ và 16 đến 18 giờ, thức ăn cho vào máng đặt ở đáy ao, lồng nuôi. Máng làm bằng khung sắt có đường kính 6 cm, diện tích máng 4 đến 5 m², chiều cao máng 25 đến 30 cm. Xung quanh máng được vây 2 lớp, một lớp lưới thép, một lớp lưới cước để ngăn đậu trôi ra ngoài. Trong quá trình sử dụng máng, cần định kỳ vệ sinh máng ít nhất 2 lần trên tháng, để đảm bảo phòng bệnh cho cá nuôi được tốt hơn. Phòng bệnh. Định kỳ 1 tháng 1 lần, bổ sung một số loại kháng sinh như Aocylide 200S, Aerikin 500S, để chủ động phòng bệnh cho cá, cho ăn liên tục 3 ngày. Hoặc sử dụng tỏi xay nhuyễn với lượng 3 đến 5 g trên kg thức ăn. Ngoài ra có thể dùng vitamin C như sản phẩm Avita C Max. Kiểm tra cá trong ao, lồng, nếu thịt cá đạt độ giòn nhất định thì tiến hành thu hoạch. Trước khi thu hoạch 1 ngày cho cá nhịn ăn. Việc chuyển đổi sang nuôi cá chép giòn không những đạt giá trị kinh tế cao hơn, mà đầu ra của loại cá chép giòn cũng được ổn định, khi đảm bảo chất lượng xuất bán thương phẩm. Dr. Vet vừa cùng các bạn tìm hiểu
Về bí quyết nuôi cá chép thường thành cá chép giòn có giá trị kinh tế cao. Mọi thắc mắc hay tư vấn, các bạn có thể liên hệ tới số hotline của kênh. Đừng quên đăng ký và chia sẻ kênh Dr. Vet để có thêm nhiều thông tin và kiến thức bổ ích hơn nữa. Xin chào và hẹn gặp lại.